Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Điều đặc biệt nhất chính là, những mỹ nhân được kể tên dưới đây đều cùng một hội bạn thân nhiều năm nay. MC Vân Higo từng là một trong những hot girl đời đầu nổi tiếng đất Hà Thành. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Khác với những hot girl khác nổi lên nhờ ngoại hình và những thị phi, thì Vân Higo lại được biết đến nhiều hơn nhờ các hoạt động nghệ thuật như đóng phim, dẫn chương trình và có thành tích học tập đáng nể. Năm 2008, Vân Higo lên xe hoa cùng ông xã tên Tường Linh và có cậu con trai đầu lòng tên Tường Minh. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tình yêu của Vân Higo và chồng từng nhận được rất nhiều sự ngưỡng mộ của mọi người, vì sau đám cưới, hai người đã cùng nhau đi du học ở Thụy Sĩ. Nhưng sau 4 năm gắn bó, họ chia tay mà không có lý do nào cụ thể được đưa ra. Vân Higo chính thức trở thành mẹ đơn thân. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vân Higo kết hôn năm 2008 với ông xã tên Tường Linh. Sau 4 năm chung sống, cả hai quyết định chia tay và Vân Higo giành quyền nuôi con. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Có thể thấy, trong khi các hot girl khác có cuộc sống vô cùng hưởng thụ, sang chảnh thì cuộc sống của Vân Higo chỉ có công việc và con trai. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cô cày show điên cuồng và cũng rất đắt show làm MC, VJ, dự sự kiện, game show truyền hình. Cô còn thể hiện khả năng kinh doanh khi mở một quán ăn và một quán trà sữa. Nhưng vào năm 2016, Vân Higo đã khiến mọi người vô cùng sốc khi cho biết mình đã mắc phải hai chứng bệnh. Một khiến giọng nói dần mất đi, và bệnh còn lại khiến một bên mắt của cô hỏng hoàn toàn rồi. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Khi nói những điều này, cô rơi nước mắt, nhưng khán giả vẫn thấy ở cô một Vân Higo lạc quan, yêu đời như ngày nào, không dễ dàng khuất phục trước những khó khăn trong cuộc sống. Nữ MC từng khiến nhiều người xót xa khi bật khóc nhắc về bệnh tình của bản thân hồi năm 2016. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dù vất vả nuôi con, kiếm tiền trang trải cuộc sống, chị bệnh nhưng Vân Higo vẫn rất lạc quan, yêu đời. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trên trang cá nhân, cô thường xuyên đăng tải những hình ảnh đời thường tràn đầy sức sống khiến nhiều người vô cùng ngưỡng mộ. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Diễn viên Quỳnh Nga giữa lúc sự nghiệp đang trên đà phát triển, tháng 11 năm 2014, Quỳnh Nga và Doãn Tuấn bất ngờ bí mật tổ chức lễ ăn hỏi tại quê nhà Hưng Yên. Sau đó, một đám cưới sang trọng tiếp tục được tổ chức tại khách sạn 5 sao ở Hà Nội. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trong những năm chung sống, cả hai vẫn thường chia sẻ những khoảnh khắc ngọt ngào trên mạng xã hội và hạn chế các hoạt động nghệ thuật. Tưởng chừng cuộc hôn nhân này sẽ diễn ra một cách êm ả như vậy, nhưng vào tháng 3 năm 2019, Quỳnh Nga đã lên tiếng xác nhận cô hoàn tất thủ tục ly hôn Doãn Tuấn sau 5 năm chung sống vì lý do bất đồng quan điểm. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tôi không có ý định giấu kín, nhưng chuyện này vốn không vui vẻ gì cả nên tôi không muốn mọi người biết. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Người ta vẫn bảo chuyện vui hãy nên khoe, chuyện buồn thì nên giấu lại. Nếu như mọi người không hỏi thăm, có lẽ tôi sẽ không bao giờ đề cập đến điều đó. Nhưng bây giờ khi mọi chuyện đã là quá khứ, tôi cũng ổn hơn để có thể bình tĩnh chia sẻ. Lần duy nhất bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Tôi và anh Tuấn đã không còn ở với nhau một thời gian lâu rồi, Quỳnh Nga cho biết. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel.
Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Quỳnh Nga và Doãn Tuấn có 5 năm bên nhau. Đến nay, Quỳnh Nga đang bắt đầu có những hoạt động mạnh mẽ hơn với nghệ thuật sau nhiều năm im tiếng. Bên cạnh đó, cũng giống như các thành viên trong hội bạn thân, cá sấu chú cũng có công việc kinh doanh riêng và lựa chọn cuộc sống độc thân tự do, thoải mái. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sau ly hôn, Quỳnh Nga bắt đầu tích cực trở lại nghệ thuật và thường xuyên tham gia các sự kiện giải trí. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cô cũng dành phần lớn thời gian gặp gỡ bạn bè, đi du lịch để tận hưởng cuộc sống bên cạnh công việc kinh doanh. Hot girl, diễn viên Huyền Ly Di giống như Vân Higo và Quỳnh Nga, Huyền Ly Di cũng từng là một trong những hot girl đời đầu đình đám đất Hà Thành. Huyền Ly Di đã còn tạo được dấu ấn ở lĩnh vực diễn xuất khi tham gia nhiều bộ phim truyền hình như Lời thì thầm từ quá khứ, Trái tim có nắng, Chạy trốn thanh xuân. Năm 2012, Huyền Ly Di lên xe hoa với ông xã Linh Hoàng, hơn cô 8 tuổi và là thiếu gia của một gia đình sở hữu công ty xuất nhập khẩu lớn. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cả hai đã có một cậu con trai Trung kháu khỉnh. Tuy nhiên mới đây, cô cho biết đã hoàn tất thủ tục ly hôn sau 7 năm chung sống. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cuộc hôn nhân của Huyền Ly Di và ông xã Linh Hoàng từng nhận được rất nhiều sự ngưỡng mộ từ khán giả. Huyền Ly Di chia sẻ, cuộc hôn nhân của cô đã chính thức khép lại. Về mặt thủ tục pháp lý được vài tháng nay, nhưng thực chất kết thúc từ trước Tết Nguyên đán 2018. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. 1 năm rưỡi qua, nữ diễn viên đã ổn định cuộc sống, vượt qua khủng hoảng hậu ly hôn. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cô chỉ còn một nỗi lo canh cánh trong lòng, đó là làm thế nào để nuôi dạy được con trai 4 tuổi nên người. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Có lẽ do tôi là nghệ sĩ nên khi gia đình tan vỡ, ai cũng nghĩ lỗi là ở tôi. Tất cả mọi người đều chỉ mũi dùi vào tôi, nào thì công việc của tôi đi sớm về khuya, nào thì tôi cặp đại gia, nào thì tôi giờ có cuộc sống tốt rồi, thăng tiến hơn, thành công hơn nên rũ bỏ quá khứ. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tôi chỉ có thể nói rằng, tôi đã cố gắng hết sức trước khi quyết định xách vali ra khỏi nhà. Huyền Ly Di nói về lý do kết thúc cuộc hôn nhân 7 năm với ông xã đại gia. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hiện tại, Huyền Ly Di trở thành bà mẹ đơn thân và cô đang dành nhiều thời gian để vừa kinh doanh, vừa hoạt động nghệ thuật. Nữ diễn viên cho biết cô đã lấy lại tinh thần sau cú sốc hôn nhân. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng.